Đây là vỉ câu cá chị Bí Đỏ mua tại Việt Nam và mang sang Mỹ. Cái bộ này giá là 75.000 đồng. Sản xuất tại Việt Nam luôn. Rồi bây giờ chúng ta hãy mở cái vỉ câu cá này ra. Cái vỉ câu cá này có hình một chú cua các bạn ơi. Đây, cái cần cua ở đây. Thôi bây giờ chúng ta hãy mở ra đi nha. Rồi bây giờ chị Bí Đỏ sẽ để pin vào. Rồi có rất là nhiều chú cá trong đây. Wow. Rồi đâu hết một con cá rồi. Nó nằm ở đây. Rồi hôm nay chúng ta có hai bạn búp bê chibi dễ thương. Hai bạn này sẽ đi thi câu cá. Chào các bạn, hôm nay tụi mình sẽ đi thi câu cá đó. Mình là xanh, còn bên đây là hồng. Chào các bạn, mình là hồng. Đúng rồi, tụi mình cần có một trọng tài. Ủa, trọng tài đâu mất tiêu rồi? Trọng tài đến rồi. Trọng tài là một búp bê chibi chị đây. Chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm trọng tài cho hai em sinh đôi của mình. Rồi hai em hãy vào vị trí nha. Ủa, vào rồi hết rồi hả? Thôi được rồi, để chị sẽ vào chỗ trọng tài thôi. Rồi, trọng tài đã ngồi vào vị trí. Hai em không được chơi ăn gian nha. Rồi, cuộc thi sẽ bắt đầu. Mỗi người cầm một cái cần câu màu xanh. Đây là một cái cần câu khác màu vàng. Rồi 1, 2, 3. Rồi, bạn xanh dính một cái rồi. Dính. Không dính rồi.
các em chú ý, sắp hết giờ. Hai các bạn ơi, mình đã câu được 4 con cá rồi đó. Còn mình thì mới có 1, 2 con thôi. Rồi, sắp hết giờ rồi. 5, 4, 3, 2, 1. Hết giờ. Rồi, chúng ta hãy đếm số cá của bé váy màu xanh. 1, 2, 3, 4, 5. 5 con cá của bé váy màu hồng. 1, 2, 3. Rồi, bé váy hồng đã thua cuộc rồi. Rồi, các em nên nhớ đây chỉ là cuộc thi có tính chất giải trí thôi. Bạn nào thua thì cũng đừng buồn nha. Rồi, các bạn này sẽ được xoay vòng vòng. Wow, bé rồi. Bạn màu xanh còn. Mình muốn lên lại.